Quý vị khán giả thân mến, hình ảnh trước mắt quý vị đây là một hình ảnh tại thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Video này là một video mà Linh sẽ không cắt ghép gì cả và live trực tiếp tại một cái ngã tư giao thông của thành phố này luôn. Đó. Đây, ngay trước mắt quý vị đây, cái chỗ này với cái hình ảnh có cái chiếc xe đạp ở trên đường kìa. Đó là cái nơi mà dành cho cái việc là dừng xe, dừng những cái chiếc xe máy, xe đạp, các thứ là sẽ dừng ở đây để mà có thể chờ đèn đỏ. Sau khi sau khi đèn xanh được bật lên ở đầu bên kia, đó kia kìa, có một cái chiếc đèn kìa, thì là mọi người ở đây sẽ được sang đường. Còn ngay bên cạnh thôi là một cái vạch gọi là phần đường dành cho người đi bộ, và ngay trên này thôi là cái phần vỉa hè của những cái người đi bộ ở bên này. Đó, và đây cái con đường này, cái con đường chỗ này đây thì là một con đường có ngăn cách bởi những cái cột như này. Thì đây là cái phần dành cho những chiếc xe đạp đi qua đó, hoặc là xe máy đi qua đây này. Đấy. Và ô tô thì người ta sẽ dừng ở ngay đằng sau cái vạch kia. Và đây là có mấy làn ô tô nhỉ? 1, 2, 3, 4, 5 làn. Một bên đường là sẽ 5 làn, còn bên kia nữa là 10 làn. Và làn của xe đạp, xe máy là một làn riêng nữa. Còn cái phần Linh đang đi trên này là có thể nói là phần đường dành cho người đi bộ. Tuy nhiên là thực tế là trên những cái chỗ này thì là bình thường ấy, Linh thấy là cũng có rất là nhiều những cái chiếc xe máy, xe đạp người ta cũng phi lên vỉa hè, chả khác gì Việt Nam mình cả. Đấy. Và ở trên đầu đây, ở trên đây không phải là những cái dây điện mà của khu dân cư hay gì đâu. Đây là những cái dây điện để tiếp điện cho những cái chiếc xe buýt. Lát nữa khi mà thấy chiếc xe buýt nào sử dụng những cái dây này thì Linh sẽ quay cho mọi người xem. Đó. Và ở ngay một cái ngã tư như vậy thôi thì đã có gọi là khi mà chúng ta mới sang cái thành phố này chẳng hạn, hoặc là những cái thành phố khác của đất nước khác thì Linh chưa đi thì Linh chưa biết. Nhưng mà tóm lại là ở bên Trung Quốc là với một ngã tư là người ta có gọi là có nhiều vạch kẻ như vậy đây này. Và những cái chiếc ô tô nhé, ô tô đằng sau những cái chiếc xe máy đây này thì là không phải là người ta dừng ở tận dưới này đâu, mà người ta sẽ dừng đây này, cái chiếc cao nhất, xa nhất là người ta sẽ dừng trên kia, bởi vì cái vạch của ô tô là dừng trên kia để mà có thể người ta tiện rẽ sang đường ấy. Đó. Và ngay bên này thôi thì cũng như vậy đây, là những cái cột đèn. Tóm lại là người ta phân luồng giao thông một cách rất là khoa học luôn đấy. Phân luồng giao thông này với những cái vạch kẻ đường rất là khoa học, rất là gọi là để tiện nhất cho những cái người đi đường. Hay là ngay cả bên này thôi đây, thì những người đi bộ này hoặc là đi xe đạp thì người ta cũng sẽ dừng ở trên này, và sau đó là chờ đèn ở bên kia. Có cái đèn bên kia kìa, đèn đang đỏ kia kìa. Lát nữa đèn đấy xanh thì những người này sẽ đi thẳng sang bên đó. Đấy. Và kể cả là những cái người đây nhé, những cái người này mà muốn sang đường ở tận bên kia đường kia, thì cũng phải đi theo kiểu vuông góc. Có nghĩa là lát nữa những người này sẽ phải bước sang bên kia trước. Đó, sang bên kia trước xong lại chờ cái đèn ở góc bên kia. Bao giờ cái đèn ở góc bên kia nó xanh thì mới bước từ góc này sang góc bên kia. Đó. Hoặc là những người ở bên kia thì là bước sang đây. Đấy, bước sang đây xong rồi mới bước sang kia. Đấy. Nó phải đi vuông góc như vậy, chứ không phải là bước theo kiểu chéo là đang đi bộ bên kia xong lại tí nữa đèn xong lại bước sang đây như này. Không phải như thế nhé, mà là người ta sẽ bước theo cái kiểu vuông góc, tại vì theo làn kẻ ở trên đường mà. Đó. Ở chỗ mà Linh đang đứng ở đây thì nhìn nó cũng hơi khó nhìn. Tuy nhiên là những cái chiếc ô tô cao nhất mà theo cái hướng này mà muốn rẽ sang bên này, thì là cái chiếc cao nhất là phải dừng ở trên kia cơ, dừng đèn đỏ tận trên kia cơ. Đó, chứ không phải là dừng tận dưới này đâu. Thế cơ. Nó rất là khoa học ấy. Vậy nên là nó sẽ gần như là nó rất là khó để gây ra cái hiện tượng tắc đường. Đó. Mình đang chờ một chiếc xe buýt nào đó đi qua để cho quý vị xem là họ sử dụng cái hệ thống dây này như thế nào. Thì thường ấy, họ sẽ sử dụng những cái cần tiếp điện và gắn vào những cái dây ở trên này. Đó, những cái chiếc xe buýt sẽ được gắn vào trên nóc của những cái dây này và chạy dọc theo con đường như vậy luôn. Thì khi mà sử dụng cái hệ thống cấp điện như vậy thì là những cái chiếc xe buýt đó có thể chạy được liên tục, mà không cần phải dừng để sạc điện, sạc pin. Và như vậy là cái chi phí về pin các thứ là nó sẽ rẻ hơn này, cũng như là tiện lợi hơn, không cần phải mất nhiều thời gian để quay về trạm sạc hay là như những cái chiếc xe buýt truyền thống. Đó. Đây là những cái chiếc xe xanh đỏ này là những cái chiếc xe của gọi là những công ty cho thuê xe công cộng
tóm lại là xe công cộng và trên đường phố của Trung Quốc thì rất là nhiều luôn, thành phố nào cũng như vậy. Nhưng mà đặc trưng của Quảng Châu này là chỉ có xe đạp, chỉ cho thuê xe đạp. Và mấy hôm nay thì Linh đã đạp xe rất là mỏi chân rồi. Đây này, đây quý vị xem ở chỗ này nhé. Thì những chiếc xe máy, xe đạp đây, người ta đã dừng ở trong cái khu này. Và ô tô thì người ta dừng tận phía bên trên kia. Đó, ở một cái ngã tư thôi, nhưng mà nó tóm lại là người ta phân luồng rất là khoa học luôn đấy. Mình thấy rất là khoa học. Và ngay đây thôi thì có một cái biển toilet này. Đấy, thì ở trên thành phố hay tóm lại ở Trung Quốc thì họ xây dựng rất là nhiều những hệ thống gọi là nhà vệ sinh công cộng như vậy. Và có những cái biển chỉ dẫn ở ngoài đường. Và nhà vệ sinh công cộng ở bên Trung Quốc rất là sạch luôn, rất là sạch luôn. Đấy, cho nên là những cái cửa hàng ấy thì hiếm khi nhất là những cái cửa hàng ở thành phố này, ở những cái nơi mà đông đúc người dân ấy, thì hiếm khi nào mà người ta có toilet ở trong cửa hàng lắm. Dù là cửa hàng to một chút thì cũng như vậy thôi. Bởi vì ở đây họ quá là phát triển về mấy cái liên quan đến công cộng đi. Từ những chiếc xe đạp, xe máy điện cho thuê, xe điện cho thuê, hay là cho đến những cái nhà vệ sinh công cộng. Đây này, toàn là đi xe công cộng như vậy thôi. Xe công cộng này có cái ưu điểm là nó rất là rẻ, tiện lợi. Mình đi đến đâu thì mình có thể để ở đó, mình có thể đi đến trước cửa nhà mình cũng được và mình cứ để ở đó, chả ai bắt mình cái tội gì cả. Sau đó là khi mà mình muốn thuê một cái xe khác đi, mình ra đường đi, thì mình tiện ở đâu thì mình lấy ở đó. Và nó được sắp xếp, nó được đặt ở gần như là bất kể mọi nơi trên đường phố của Trung Quốc. Đấy, có những thành phố thì người ta cho thuê xe điện, có những thành phố thì xe đạp. Thành phố này là chỉ xe đạp mà thôi. Mấy hôm nay Linh đạp xe thôi là cũng căng hết cả chân rồi. Đấy, và đây, những người này thì những người đội mũ bảo hiểm đây. Nhưng mà tuy nhiên là về cái vấn đề đội mũ bảo hiểm hay là đi ngược chiều hay là đi lên vỉa hè ở ít nhất là ở cái thành phố này thì Linh thấy rằng là người ta không gọi là không quá là đáp ứng tốt đâu. Có nghĩa là người ta không phải là không có vi phạm mà vi phạm cũng rất là nhiều. Tỷ lệ vi phạm về những cái luật lệ về giao thông ở cái thành phố này mình thấy cực kỳ nhiều luôn. Cung đường này là còn ít đấy, nhưng mà có những cái cung đường khác ấy, thì Linh đi và Linh gặp nhiều người không đội mũ này, xong rồi là đi ngược chiều rất nhiều mà công an người ta cũng không bắt. Thế mới lạ cơ. Công an kể cả gặp công an người ta cũng chả bắt. Tại vì đây là những chiếc xe máy, xe đạp điện này thì cái mức phạt cũng không cao, nó cũng chả cao. Mức phạt nó chỉ dao động quanh tầm 20 tệ, khoảng 20 tệ thì chỉ tầm 70-80 nghìn thôi thì thì chắc là không bỏ công mà bắt, đúng không ạ? Với cả là người ta phạt thì người ta sẽ thu về ngân sách ấy, cho nên là với những mức phạt nó nhỏ như này thì thường ấy, khi mà người ta gặp có chăng là người ta sẽ nhắc nhở vậy thôi. Còn đôi khi thỉnh thoảng lâu thì mới thấy một cái chốt gọi là công an bắt phạt kiểu đi ngược chiều hay đi lên vỉa hè. Nhưng mà chủ yếu là người ta sẽ nhắc nhở và người ta sẽ bắt học luật tại chỗ. Đó, cái đấy cơ, thế mới là bắt học luật tại chỗ nha mọi người. Bao giờ học xong thì cho đi tiếp. Người ta sẽ bắt dở sách ra mà học luôn đó. Đấy. Ngay ở bên kia thôi thì đang có 3 người lớn tuổi với một cảnh sát giao thông. Thì có lẽ là ở đó đã xảy ra một cái ví dụ như là va chạm hay là cái gì đó. Mình thấy là người ta đã nói chuyện với nhau từ lúc nãy, đứng ở đấy từ lúc nãy đến bây giờ. Đây là những cái con đường rất là đẹp đúng không? Cây xanh các thứ thì cũng là nhiều chứ không ít đâu. Thành phố của Trung Quốc thì tóm lại là bây giờ về những vấn đề về vệ sinh môi trường các thứ là quá là tuyệt vời luôn rồi. Tí nữa bây giờ người này đang quét này, tí nữa thì chỗ này nó còn không có cả lá luôn chứ đừng nói là rác thải. Ở trên này thôi, ngay trên này thôi là một cái trạm có nghĩa là một cái điểm dừng chân xe buýt. Với mình đang thấy có vài chiếc xe buýt đang dừng quanh đó. Và có vẻ như là cái chỗ mà Linh đang đi ở đây này thì nó không gần cái trạm ga tàu điện ngầm nào cả. Nếu mà gần ga tàu điện ngầm ấy thì quý vị sẽ thấy là những cái dòng người tấp nập trên đường phố luôn. Đó, đây là chỉ là một trong những cái ngã tư, một trong những cái gọi là điểm về giao thông tại cái thành phố này thôi. Còn rất là nhiều những ngã rẽ, những cái điểm về giao thông khác, những cái ngã tư khác và nó có muôn hình vạn trạng. Nhưng mà tóm lại là người ta
quy hoạch, không phải gọi là quy hoạch cũng không đúng lắm, từ đó không đúng lắm, nhưng mà ý là người ta sắp xếp về giao thông nó rất là khoa học. Đó. Đấy. Có rất nhiều làn nhá, nhưng mà ô tô thì người ta đi rất là chuẩn. Đây, ví dụ ô tô kia kìa, đấy, ô tô kia kìa. Người ta, những cái người bên kia thì chắc là người ta sẽ chờ để rẽ sang bên kia rồi, vậy nên là người ta đã xếp hàng theo lượt, đó, chứ không phải là bên này còn tận 4 làn đúng không, chứ không phải là lấn lên trên này xong rồi tí nữa rẽ đâu, mà người ta gọi là đi cũng khá là nghiêm chỉnh. Nhưng mà xe máy thì không đâu, xe máy thì cũng linh tinh lắm. Đây, và cũng có rất là nhiều những cái phương tiện tự chế thô sơ kia kìa, đó, những cái đấy là những cái mà người ta tự chế đấy. Và không chỉ là một cái như thế đâu, nếu mà đi đường nhiều thì còn gặp thêm nhiều những cái gọi là hình ảnh khác nữa cơ. Đấy, thì lúc nãy Linh đến đây bằng một chiếc xe đạp màu vàng, xe cho thuê, xe công cộng ấy, và Linh để đây này. Đấy, quay đi quẩn lại thì người ta đã lấy mất rồi. Thì đấy là xe công cộng mà, nó không phải là xe của mình. Đó, mình có thể đặt xuống mà sau đó là mình quay đi là người ta có thể lấy luôn đấy. Và bản thân mình cũng như vậy thôi, mình đi trên đường cũng như vậy thôi. Đây này, những cái chiếc xe này này, người ta để đâu thì mình lấy ở đấy thôi. Có lẽ là bây giờ Linh sẽ đi bộ loanh quanh ở gần đây để xem là gần đây có cái chiếc xe đạp nào không. Sau đó thì Linh sẽ lấy một chiếc xe đạp và mình sẽ tiếp tục mình lại di chuyển đến những cái gọi là cung đường khác, hoặc là quay quang cảnh thành phố cho quý vị xem một chút. Ở bên kia thì có rất nhiều. Bây giờ có lẽ là Linh sẽ chờ ở đây để sang đường cùng mọi người. Sau đó, đây, cái đèn xanh rồi. Đấy, mình sẽ sang đường cùng mọi người. Sau đó thì lấy một cái chiếc xe đạp ở bên kia. Và mình sẽ quay trên đường phố một chút nữa cho quý vị khán giả cùng xem. Ở thành phố này thì họ đi chủ yếu là phương tiện công cộng với cả là đi bộ nhiều. Mấy hôm ở thành phố Quảng Châu này thì Linh cũng đi tàu điện ngầm khá nhiều. Và tàu điện ngầm ở Quảng Châu này thì là nó xây dựng một cái hệ thống tàu điện mà có thể nói là rất là sâu ở dưới lòng đất. Nó sâu hơn ở cái chỗ Nam Ninh hôm trước Linh đi. Nam Ninh thì chỉ cách mặt đất có chăng là khoảng 50-60 mét, thì ở đây có khi phải 100 mét. Mình xuống 2 lần cái cầu thang điện ấy và ui sâu lắm mọi người ơi. Người ta đào xuống sâu thật đấy, siêu thật. Mấy hôm nay thì Linh cũng hòa vào dòng người của thành phố này để mà đi chỗ này chỗ kia, quay quang cảnh đường phố cũng khá nhiều rồi. Đây, ví dụ nhé, đây là một chiếc xe đạp này. Gói xe đạp này thì là đây, nó có những cái rất là tiện lợi đây. Ví dụ như này, cái này yên đang cao đúng không, mình sẽ hạ xuống. Đấy, ai cũng có thể làm được, nó rất là nhẹ nhàng. Sau đó thì mình cũng quét mã và mình lại đi vậy thôi. Xe ở khắp mọi nơi cho nên là đơn giản lắm. Cái ngã tư này là còn là ít đấy, có những nơi nó như kiểu là kiến đấy mọi người ơi. Bây giờ Linh sẽ quét cái mã này và di chuyển ở trên đường. Đây này, quét mã thì nó chỉ loanh quanh tầm khoảng 1 phút đổ lại thôi. 10 giây là đã có thể lấy một chiếc xe đạp để đi rồi. Đó. Còn bây giờ đi đâu thì chưa biết, vậy thôi, chứ còn đi thì rất là đơn giản. Đó. Một cái ngã tư nhỏ nó như vậy đấy. Chúng ta sẽ lại tiếp tục đi nhá. Đây, cho quý vị xem một chút nữa về cái con đường này. Xong rồi thì là Linh sẽ quay trở về với con đường đi khách sạn. Đây, mình đang đi trên vỉa hè và cũng có rất là nhiều người như mình ở phía đằng trước kìa, họ cũng đang đi trên vỉa hè. Đó, những hàng cây rất là cao, rất là xanh, râm mát. Ở đây có thể là vào những cái ngày hè thì thời tiết cũng nóng, nhưng mà với nhiều cây cối như vậy thì cái nóng đó nó đã giảm bớt rất là nhiều. Đấy. Một con đường tại quận này là quận Việt Tú thuộc thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Đó. Bánh này, những cái đồ ăn sáng này, đó, quẩy, trứng. Người ta ở đây ăn sáng cũng rất là đơn giản thôi. Có những cái loại bánh ở Việt Nam mình cũng có, nói chung là cũng hao như vậy. Đó. Bánh ngọt.
Ở đây có vẻ như là gần một cái khu chợ. Chợ ở đây thì bây giờ khó nhìn thấy mấy cái chợ kiểu truyền thống lắm. Đây bây giờ nó xây lên những cái khu như kiểu là những cái trung tâm, những cái nhà, những cái kiosk như kiểu thương mại ấy, hoặc là như là những cái siêu thị ấy. Chứ còn chợ truyền thống thì thỉnh thoảng đôi khi mới gặp thôi. Và đây là quang cảnh ở tại trước một cái ngôi trường tiểu học. Và bây giờ có các vị phụ huynh thì đang đứng, đây là đứng chắc là vừa mới đưa con vào lớp thôi. Và ở những ngôi trường của thành phố này thì mình thấy là sẽ có Trung Quốc, kể cả vào giờ sẽ có cảnh sát. Có nghĩa là vào những cái giờ mà tan tầm này, hoặc là những cái giờ mà đưa học sinh đến trường này, lúc nào cũng có cảnh sát túc trực ở hai bên cổng. Xong rồi thì là làm những cái nhiệm vụ bảo vệ an ninh. Đó, cảnh sát ở đây người ta kiêm nhiệm một cái nhiệm vụ như vậy luôn. Và người ta còn cầm cả những cái kiểu như là những cái cây, mình không biết là phải tả cái cây đó như nào nữa, nhưng mà đôi khi mình đã từng thấy những hình ảnh đó ở trên mạng. Cái cây kiểu như là có một cái đầu mà nó có thể kẹp vào cái người vi phạm ấy. Đó, ở đây họ sử dụng cái đó rất là nhiều. Bây giờ Linh sẽ sang bên này để mình đi cho nó thuận đường hơn. Con đường Linh đang đi đây là con đường một chiều, vậy nên là mình sẽ lại phải đi trên vỉa hè thôi. Nếu không thì nó cũng khá là nguy hiểm. Thực ra là cái việc đi ngược chiều ở đây thì rất là nhiều luôn. Có nghĩa là nhiều người đi ngược chiều đây này, ví dụ kia kìa, đó, đang đi ngược chiều đấy chứ. Tại vì cái đèn, cái mũi tên đây này, mũi tên đây là toàn là mũi thôi. Chỗ này chắc là của một cái cơ quan ngân hàng gì đó. Đây, cây cối tùm mát mẻ. Thôi, có lẽ là video này thì Linh cũng xin chia sẻ đến đây thôi. Đây là một cái video mà live trực tiếp tại một cái con phố ở trên đường phố của thành phố Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.